Xin chào quý nhà đầu tư, mình là Khánh Duy, chuyên viên phân tích tại công ty cổ phần chứng khoán Mirasep Việt Nam. Trên thực tế trong khoảng thời gian trở lại đây thì nhóm cổ phiếu ngành dầu khí đang nhận được sự quan tâm rất là lớn đến từ các nhà đầu tư khi mà nhóm này đã thể hiện một cái hiệu suất đầu tư rất là vượt trội so với thị trường chung trong thời gian qua. Do vậy, tiếp nối các số của chương trình Max Select thì trong tập phát sóng lần này thì mình muốn đưa đến một cái bức tranh cũng như là triển vọng đầu tư vào cổ phiếu Petro Việt Nam Gas hay còn gọi là PVGas, khi mà cổ phiếu này được cho là sẽ hưởng lợi rất lớn trong thời gian tới. Hiện GAS đang hoạt động độc quyền trong lĩnh vực công nghiệp khí tại Việt Nam và cũng là đơn vị thành viên của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam (PVN). Bên cạnh những doanh nghiệp mà có thể là quý nhà đầu tư cũng đã rất là quen thuộc rồi. Thì hiện tại vốn hóa của GAS đang ở con số khoảng 8 tỷ đô, đang đứng thứ 6 về mặt vốn hóa ở Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh. Về mặt cơ cấu cổ đông thì hiện tại có thể nói rằng là GAS đang có cơ cấu cổ đông rất là cô đặc, khi mà PVN họ đã sở hữu gần như nó con số tuyệt đối khoảng 96%. Trong khi bên ngoài thì chỉ có 4% và 2% thì lại được nắm giữ bởi các nhà đầu tư tổ chức nước ngoài, và nhóm này thì hầu như là không có nhu cầu giao dịch trong ngắn hạn. Vì vậy có thể thấy là PVGas là một cổ phiếu có cái số lượng cổ phiếu rất là cô đặc. Về thị trường kinh doanh chính thì hiện nay PVGas chủ yếu tập trung kinh doanh tại khu vực Nam Bộ, khi mà toàn bộ chuỗi giá trị ngành dầu khí cũng như là các công trình khí hầu hết tập trung tại khu vực này bởi các điều kiện về mặt địa lý. Và theo lưu đồ thì chúng ta có thể thấy là hiện PVGas đang có hai mảng kinh doanh chính, đó chính là mảng khí khô và mảng cung cấp LPG. Đối với mảng khí khô thì phần tỷ trọng khách hàng của gas sẽ đến từ hơn 70% là nhóm khách hàng điện khí, trong khi đó phần còn lại sẽ được chia đều cho khách hàng khu công nghiệp và hai nhà máy đạm là Đạm Phú Mỹ và Đạm Cà Mau. Thế thì chúng ta cũng nhìn vào một cái bức tranh toàn cảnh về cái sản lượng khí khô của gas trong những năm vừa qua. Thì sau một khoảng thời gian rất là dài khai thác thì các mỏ khí thiên nhiên trong nước hiện đang ở trong quá trình là suy giảm tự nhiên rất là nhanh, đặc biệt là các nguồn khí giá rẻ tại Bể, Cửu Long và Nam Công Sơn. Điều này cũng phản ánh cái việc là biên lợi nhuận gộp của gas trong thời gian vừa qua cho thấy cái dấu hiệu bị thu hẹp đi khá là nhiều, khi mà gas đang phải bù đắp sản lượng này bằng những cái mỏ mới có giá thành sản xuất cao hơn thông qua đường ống Nam Công Sơn 2. Sự chênh lệch này đã tạo ra cái giá thành cao hơn trong cơ cấu sản xuất những năm qua, và thậm chí xu hướng này còn có thể kéo dài tiếp diễn trong thời gian tới. Để mà chi tiết về cái sự sụt giảm thì chúng ta có thể xem kỹ hơn về mặt công suất của từng mỏ như trên slide hiện tại, và cũng có thể nói rằng là trong khoảng nhiều năm trở lại đây thì hầu như là mình không có số lượng mỏ khí mới được đưa vào khai thác. Thì gần đây nhất là chỉ có mỏ Sao Vàng Đại Nguyệt được đưa vào khai thác kể từ cuối năm 2020. Tổng quan lại thì với các nguồn khí đang khai thác hiện hữu thì ước tính sản lượng khí sẽ suy giảm đâu đó khoảng nửa tỷ mét khối mỗi năm. Thì khả năng cấp khí cho các nhà máy điện từ đó nó cũng suy giảm mạnh, như ở khu vực Đông Nam Bộ thì ước tính đến năm 2030 với các nguồn khí như hiện tại thì khả năng cấp khí cho điện nó chỉ ở đâu đó khoảng 45%, đáp ứng được 45% nhu cầu so với thời điểm hiện tại. Thì có lẽ đây cũng là một phần nguyên nhân khiến cho giá cổ phiếu gas nó đã biến động rất là trầm lắng trong một khoảng thời gian gần đây so với những cái biến động của những doanh nghiệp trong cùng ngành dầu khí. Thì đứng trước một cái thực trạng như vậy thì việc mở ra một cái nguồn cung mới trong thời gian tới nó sẽ là những cái vấn đề quyết định là liệu gas có là một doanh nghiệp tăng trưởng hay không. Và chúng ta cũng thấy rằng những gam màu sáng đang dần mở ra đối với PVGas, khi mà trong thời gian tới thì hàng loạt nguồn cung khí được bổ sung mới được đưa vào sử dụng, và những dự án này được kỳ vọng sẽ là góp phần tăng trưởng cho gas trong dài hạn. Và có thể nói rằng động lực chính để thúc đẩy sự tăng trưởng của gas đó chính là chuỗi dự án Lobeo-Mol, và cũng dài hạn đó chính là sự chuyển đổi năng lượng sang sử dụng nguồn khí LNG nhập khẩu. Thì đối với dự án Lobeo-Mol thì có lẽ đây cũng không còn là xa lạ với quý nhà đầu tư mà đã quan tâm đến ngành dầu khí trong thời gian qua, khi mà đây là chuỗi dự án có quy mô về mặt vốn đầu tư cũng như là về mặt trữ lượng sản lượng lớn nhất từ trước đến nay mà Việt Nam từng đưa vào khai thác. Thì dự án có tổng mức đầu tư lên đến khoảng 12 tỷ đô, trong đó phần trung nguồn là phần đường ống dẫn khí được đầu tư bởi gas thì với vốn đầu tư lên đến khoảng 1,2 tỷ đô. Thì dự án được kỳ vọng sẽ bổ sung khoảng 5 tỷ mét khối khí khô mỗi năm, thì đâu đó sẽ bằng khoảng 65% sản lượng khí khô mà cung cấp hiện tại. Và dòng khí này được kỳ vọng sẽ bắt đầu đóng góp vào cho doanh thu cho gas kể từ năm 2027. Thì nguồn khí gia tăng này của dự án thì sẽ được đảm bảo hoàn toàn tiêu thụ bởi các nhà máy là 4 nhà máy điện ở trung tâm điện lực Ô Môn tại Cần Thơ. Như vậy có thể nói là khi mà dự án đi vào hoạt động thì nó sẽ mang lại cho gas thêm một nguồn doanh thu cỡ 7.000 tỷ đồng.
thì đâu đó tương ứng khoảng 7 đến 8% so với mức doanh thu hiện tại của gas. Trong khi đó, đối với phần khí LNG nhập khẩu thì hiện nay Việt Nam đang trong quá trình thúc đẩy nhanh việc chuyển đổi năng lượng. Theo quy hoạch Điện 8 thì công suất điện khí LNG dự kiến sẽ đạt đâu đó khoảng 22 GW vào năm 2030, thì chiếm khoảng 15% tổng công suất nguồn điện quốc gia, tương đương với cần đâu đó sẽ khoảng 14 tỷ mét khối LNG. Về mặt tăng trưởng kép thì mức tăng trưởng kép này đạt đến khoảng 26% một năm. Do đó chúng ta có thể thấy rằng tiềm năng mà để phát triển về năng lượng LNG của Việt Nam trong thời gian tới là rất là lớn, cả về mặt nhu cầu lẫn về mặt nguồn cung. Thì tính đến thời điểm hiện tại, PVGas đang là công ty doanh nghiệp độc quyền trong việc mà nhập khẩu và phân phối LNG qua các kho cảng LNG Thị Vải, và thậm chí trong thời gian tới sẽ có thêm những kho cảng ở miền Trung như là LNG Sơn Mỹ hay là ở khu vực Bắc Trung Bộ. Do đó, LNG được cho là sẽ là một yếu tố mà có thể là thúc đẩy về mặt hoạt động của PVGas trong dài hạn. Trong năm tới thì chúng ta cũng sẽ chứng kiến được cái việc mà khi mà nhà máy điện Nhân Trạch 3, Nhân Trạch 4 vào hoạt động hết công suất của LNG Thị Vải giai đoạn 1 thì dự kiến nó sẽ mang lại nguồn thu cho PVGas cỡ tầm hơn 13.000 tỷ đồng mỗi năm khi mà hai nhà máy này đi vào hoạt động một cách ổn định. Thì chúng ta có thể thấy rằng sự đóng góp của LNG nó sẽ làm thay đổi đáng kể cơ cấu doanh thu của gas trong dài hạn, khi mà được định hướng sẽ đóng góp đến hơn 30% doanh thu. Trong đó nhóm khách hàng điện sẽ là khách hàng tiêu thụ chính, khi mà chiếm đến 95% nguồn khí tiêu thụ. Chúng ta sẽ đến với phần bức tranh về kết quả kinh doanh trong quý đầu tiên của năm 2024. Doanh thu của gas hiện đã thể hiện được mức tăng trưởng 10% so với cùng kỳ năm trước nhờ vào sản lượng LPG tăng tới 11%. Tuy nhiên mà cũng có một cái mảng tối, đó chính là lợi nhuận lại cho thấy cái sự sụt giảm mạnh lên đến 25%. Thì trong đó nguyên nhân lớn nhất chủ yếu đến từ sự sụt giảm của khí khô, khi mà sản lượng khí tiêu thụ giảm đến 14%. Thì điều này cũng đến khá nhiều từ hoạt động của nhóm ngành điện, khi mà sản lượng điện khí được huy động trong kỳ đã giảm đến 16% so với cùng kỳ, khi mà các nhà máy điện này phải nhường cái sản lượng lại cho các nhà máy thủy điện trong tình hình các điều kiện thủy văn rất là thuận lợi, hay là sự tăng lên về mặt sản lượng của các nhà máy điện than, thì điều này đã làm cho sản lượng tiêu thụ điện khí để giảm đi một cách đáng kể. Tuy nhiên cũng phải nói rằng là mức huy động đã cho thấy sự phục hồi trở lại trong tháng 4, khi mà đã tăng trở lại 16% so với cùng kỳ, khi mà EVN họ đã gia tăng nguồn huy động điện khí để đáp ứng được nhu cầu tiêu thụ trong cao đột biến trong mùa khô sắp tới. Thì chúng tôi cũng cho rằng trong giai đoạn năm 2024 thì tiềm năng tăng trưởng của gas vẫn sẽ chưa được phản ánh một cách kịp thời vào kết quả hoạt động kinh doanh. Và trong năm 2024 này, kết quả hoạt động kinh doanh của gas nó cũng sẽ tương đồng so với năm 2023 vừa rồi, trong khi chờ đợi các dự án mới mà chúng ta vừa kể ra đi vào hoạt động. Tuy nhiên cũng nói rằng sẽ có một điểm sáng về cơ hội đầu tư gas trong ngắn hạn, đó chính là trong năm 2024 này, gas sẽ chia cổ tức với khoảng 6.000 đồng một cổ phiếu, tương đương với mức lợi suất cổ tức khoảng 7,5%. Đây được cho là một mức hiệu suất khá là hấp dẫn trong cái bối cảnh hiện tại, khi mà lãi suất huy động rất là thấp. Thì tổng hợp các yếu tố trên thì chúng tôi cũng đưa ra mức định giá là 98.300 đồng trên một cổ phiếu gas, thì đâu đó với mức tiềm năng tăng giá khoảng 22% so với mức giá thị trường hiện tại. Thì do đó chúng tôi cũng đưa ra khuyến nghị mua với cổ phiếu PVGas. Nhà đầu tư cũng có thể theo dõi sâu hơn cũng như là chi tiết hơn dự phóng ở trong các cái báo cáo về gas mà chúng tôi có đăng tải ở trên trang chủ của công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam. Đến đây thì thời lượng chương trình Max Select đã kết thúc. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Để ủng hộ ekip chương trình, quý nhà đầu tư hãy đăng ký kênh và bấm chuông để nhận được những thông báo mới nhất đến từ chúng tôi. Và bây giờ xin cảm ơn và hẹn gặp lại.